Hi các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Mấy câu chuyện về xung quanh cái chung cư TK đó thì các bạn rất là thích. Tân biết chứ, tại vì bản thân Tân cũng thích mà. Để mà sưu tầm những câu chuyện này nó là một sự hữu duyên, và những câu chuyện này đúng nghĩa luôn là một cái duyên. Đó, thì mình mới có cái mình kể các bạn nghe. Mình không đợi lâu nữa, mình kể câu chuyện ngày hôm nay liền. Thì mình sợ biết nó dài nó ngắn đó, thì mình phải kể chứ không là cái thời lượng nó không có đủ. Cái câu chuyện ngày hôm nay nó bắt đầu từ một cái người kỹ sư. Anh này là một trong những cái người kỹ sư thiết kế về cơ khí, nhưng mà kỹ sư thiết kế cơ khí thôi, ảnh là người thiết kế, nhưng ảnh không có người là phải là cái người tạo ra cái món đồ đó. Mình nói nôm na bạn dễ hiểu là như vậy. Thì anh này tên là Hùng. Thì anh Hùng á là người quê ở miền Tây, nhưng mà gia đình rất là khó khăn, hoàn cảnh là cực kỳ khó khăn. Nhưng mà là ảnh là người học rất là giỏi về cơ khí, cũng như là những cái thiết kế quan trọng mà liên quan đến những cái bộ phận máy móc đó. Thì ảnh được một cái học bổng đi du học ở Nga, và ảnh làm quen được với một anh Dũng. Thì anh Dũng là người Sài Gòn, là người Hoa. Thì các bạn biết rồi, trên đời này ông trời luôn tạo ra những cái điều kiện, những cái con người để mà họ phát hiện ra tài năng của bạn, để mà họ giúp cho bạn thăng tiến. Thì đây là trường hợp đúng nghĩa vậy. Dũng là một người cũng rất là giỏi, nhưng mà cái phương diện giỏi của Dũng á là giỏi về giống như là một người manager, có nghĩa là người quản lý, là người chuyên quản lý. Thì cái người đó sẽ là cái người luôn luôn tìm được cái nguồn đầu ra, hoặc là đi quan hệ với những cái công ty, những cái tập đoàn để mà giúp cho những người như Hùng. Là những cái sáng chế của Hùng rất là hay, nhưng mà không ai hiểu. Cho nên rằng là chỉ có những người họ hiểu về cơ khí, những cái người họ hiểu về cái bộ môn đó thì họ mới biết rằng nó có giá trị nó như thế nào. Thì phải tìm một cái nhà máy để sản xuất hàng loạt những cái bộ phận cơ khí đó, để mà bán ra bên ngoài, hoặc là bán cái công nghệ đó cho nước ngoài vào thời điểm đó. Thì Dũng là cái người làm được điều đó. Còn Hùng là một người gần như giống như là người tự kỷ. Tại vì thường những người kỹ sư, những người mà giỏi, người thiết kế hay là những người sáng tạo á, thì họ sống cuộc sống hơi khép kín. Họ sống với máy móc, họ sống với lý thuyết, họ sống với những cái công nghệ mà họ tạo ra. Cho nên là họ có đi đâu, họ giao tiếp hay họ nói chuyện cũng không ai hiểu. Còn những người như Dũng là những người giao tiếp bên ngoài, cho nên cặp đôi này trở thành bạn bè với nhau. Thì khi trở về Việt Nam á, thì Dũng thấy được tài năng của anh Hùng. Cho nên là Dũng mới đề nghị với anh Hùng một cuộc hợp tác. Là nếu như Hùng hợp tác với Dũng thì Dũng sẽ là người bỏ hoàn toàn những cái chi phí cần thiết cho Hùng sinh sống tại Sài Gòn, cũng như là những cái chi phí đầu tư cho cái thiết kế, cũng như là công nghệ mà do Hùng thiết kế ra là Dũng sẽ lo hết. Tại vì Dũng là người rất là giàu, gia đình của Dũng rất là giàu, mà là người Hoa nữa. Họ nhìn thấy được tài năng, họ sẽ ươm mầm, họ sẽ đầu tư để cho tài năng nó phát triển. Thì để giúp cho Hùng tiện trong cái việc làm việc của mình, thì Dũng mới mướn một căn nhà ở gần cái chung cư TK đó, để cho Hùng tiện cái việc qua lại, cũng như là cà phê rồi bàn công việc cùng với Dũng. Tại Hùng cũng không có xe, cho nên là Dũng là cái người đưa Hùng đi này kia giao thiệp, để mà trả lời những cái gì liên quan đến cái phần sáng chế của Hùng. Thì các bạn biết á, 2 tuần đầu tiên thì Hùng chuyên tâm vô cái dự án rất là quan trọng. Dự án này là Dũng rất là kỳ vọng vào Hùng. Tại vì nếu như dự án này thành công thì không những Dũng đem lại một cái lợi thế về tiền bạc, về bộ mặt kinh tế cho gia đình rất là nhiều, và Hùng cũng đổi đời luôn. Không còn sống cái cảnh mà nhà thuê nữa, có thể mua được biệt thự luôn. Cho nên là Dũng đốc thúc Hùng làm bằng mọi giá là phải hoàn thành được cái dự án đó, để mà Dũng mang ra Dũng chào hàng. Thì đây là một người bạn rất là tốt. Anh Dũng là một người có tính tình rất là tốt, và anh Hùng cũng là một người có trách nhiệm, đam mê với công việc. Thì cái dự án này của anh Hùng được làm, anh Hùng sáng chế, viết trên văn bản, cũng như là mọi thứ hết tất cả luôn. Chỉ còn một giai đoạn cuối cùng nữa là cái giai đoạn mà
thiết kế cái bộ phận cuối cùng để cái máy đó hoạt động. Thì lúc này tự nhiên anh Hùng thay đổi về cái sinh hoạt, thay đổi về cái tính cách một chút xíu thôi, không có nhiều, nhưng mà về cái sinh hoạt thì thay đổi khá nhiều. Thì anh Dũng nhiều lần gọi điện vào buổi sáng cho anh Hùng không được, trong khi ngày xưa đó là gọi điện thì Hùng bắt máy liền, là tại vì anh này sáng sớm là anh dậy, anh lo anh làm việc, cho nên là cái tiến độ công việc rất là nhanh. Nhưng mà chỉ còn chút xíu nữa thôi, tại sao lại Hùng lại không làm? Cho nên là anh Dũng anh mới đi qua nhà của anh Hùng để mà anh hỏi cho ra cái nguồn cơn sự việc. Tại vì cái sự việc mà anh gọi cho anh Hùng nhiều lần không được, chứ không phải là 1-2 lần, nhiều lần không được. Mà có những lúc qua tới tận nhà vào buổi chiều thì anh Hùng thường nói rằng là tôi phải đi ra ngoài có công việc gấp, tôi sẽ hoàn thành, bạn yên tâm. Nhưng mà đi rồi về cũng không thấy hồi âm. Trong khi tiền bạc của anh Dũng đổ vô cái dự án này nó quá nhiều, không những tiền của ảnh còn tiền gia đình ảnh nữa, cho nên anh phải đi đốc thúc bạn của mình. Tại vì còn chút xíu nữa là cái máy nó hoạt động được, là sản xuất hàng loạt, hoặc là bán công nghệ đó cho nước ngoài là coi như là xong, đổi đời. Vậy mà không thấy anh Hùng làm, thì anh Dũng mới đi qua nhà. Mà lần này qua nhà thì anh Dũng mới nói với anh Hùng cách nghiêm túc là: Hùng ơi, tôi có này nói với bạn nghe, là bạn dạo này có chuyện gì hay không? Tại tôi thấy bạn hay thay đổi. Tại trước đây á, là buổi sáng bạn làm việc, là tầm buổi chiều qua là tôi thường nghe tin vui từ bạn. Mà sau dạo này tôi thấy sáng bạn ngủ, còn chiều tối qua thì bạn đi đâu tôi cũng không biết. Thời gian đầu tôi nghĩ là do bạn làm việc cực quá, cho nên là bạn chưa có ý tưởng, hay là bạn phải muốn relax hay gì đó. Nhưng mà tại sao càng ngày thấy bạn càng buông bỏ công việc? Hay là bạn có chuyện gì không? Thì nói cho Dũng nghe đi Hùng. Tại vì tiền của Dũng bỏ vô đây rất là nhiều, mà gia đình của Dũng bỏ rất là nhiều. Thì nếu Hùng có làm được thì Hùng nói cho Dũng biết. Chứ mà bây giờ Hùng cứ như vậy hoài thì Dũng làm sao? Thì lúc đó là cái anh Hùng này đó, ảnh mới cười. Ảnh quay qua ảnh cười, ảnh nói: tôi xin lỗi bạn, cái chuyện mà cái phần cuối của cái bộ máy mà tôi làm á thì nó xong rồi, tôi chỉ cần viết ra nữa là xong. Cho nên là Dũng đừng có lo, lần này tụi mình sẽ đổi đời đó Dũng. Thì nghe đến đây anh Dũng anh mừng lắm, anh mới cười, anh nói: ok quá, vậy thì tại sao Hùng không làm? Thì Hùng mới nói rằng là: tôi không giấu gì Dũng, dạo này tôi có tình yêu. Mà ba mẹ tôi dưới quê đó thì muốn có vợ, có cháu rồi. Mà dạo thời gian gần đây thì tôi có tình yêu, cho nên rằng là tôi có hẹn hò. Trong khoảng thời gian này tôi chưa có kịp hoàn thành cái đồ án cho Dũng. Thì tôi nghĩ rằng đó, tôi đã nắm chắc phần thắng 100% rồi. Cái đồ án này là tôi làm xong rồi, chỉ còn viết ra nữa thôi, và vẽ một số cái chức năng nữa là coi như là Dũng xài được. Còn tình yêu thì Dũng biết rồi đó, nào giờ tôi chưa có yêu ai. Bao nhiêu năm nay vì gia đình đi học rồi quen biết Dũng, anh em mình làm ăn với nhau, Dũng giúp tôi nhiều. Nhưng tình cảm thì chắc tôi phải tự làm, chứ tôi không thể nào nhờ Dũng được. Thì anh Dũng nghe ở đây anh mới nói rằng là: trời ơi, thì Hùng yêu thì Tùng nói Hùng yêu đi, tôi sẵn sàng tôi cho Hùng cái khoảng thời gian. Còn bây giờ tôi tập trung cho chuyện làm ăn, mà tôi thấy tự nhiên Hùng im lặng thì tôi cũng sợ chứ. Ủa mà cô đó ở đâu mà có phước dữ vậy? Trời ơi, người ta sắp trở thành tỷ phú rồi, tự nhiên quen được cô gái có phước dữ vậy. Mà Hùng quen cổ ra làm sao? Gặp gia đình người ta chưa? Thì anh Hùng mới nói rằng là: tôi quen trong một cái lần đó tôi đi ra ngoài, tôi mua mì gói để tôi ăn, nửa đêm tôi đói quá. Thì tôi thấy cổ cũng đang đứng bên đường, mà mưa lớn lắm. Thì tôi có đem theo dù, tôi che cho cổ về. Nhà cổ trong chung cư TK này nè, mà tôi thấy cổ xinh lắm. Thì hôm sau tôi lại gặp cổ một lần nữa, cổ cũng lại đứng ngay cái đoạn đường đó, mà tôi cũng lại đi mua đồ ăn vào buổi đêm. Thì Dũng biết rồi, làm nghề thiết kế kỹ sư như tôi á, buổi tối làm nó mới ra sáng tạo, còn buổi sáng chỉ ngủ mà thôi. Nhưng mà bữa đó đó là tôi ra tôi gặp cổ 2 lần. Mà lần thứ 2 á thì cổ giới thiệu tên của cổ á là Hiền, mà tôi thấy dễ thương lắm. Đó, lần thứ 3 đó
thì cũng y chang 2 lần trước, nhưng mà chỉ khác chút xíu là tôi cố tình tôi ra đoạn đường đó tôi coi là Hiền có đứng đó không. Thì ai ngờ cổ vẫn đứng ngay đó. Mà ông biết rồi, mùa này là mùa mưa, mà sao lần nào Hiền cũng không mang dù hay là áo mưa gì hết. Tôi đều đến tôi che, nhưng mà lần thứ 3 thì cổ về nhà tôi. Tụi tôi nói chuyện với nhau nhiều lắm. Rồi lần thứ 4 là tôi lên nhà cổ ở trên cái chung cư TK này nè. Nhà cổ ba má cổ cũng có vẻ ủng hộ, nhưng mà cũng có vẻ không thích tôi. Cho nên là nói chuyện dăm ba câu á là tôi đi về. Thì lần này là lần thứ 5 là tôi muốn hẹn Hiền đi ăn chè. Cho nên là tôi không có nói ông. Thế còn đồ án thì dăm ba bữa là xong rồi. Thì Dũng mới nói vậy thôi tôi mời 2 người đi ăn chè. Chứ mắc gì đâu mà 2 người làm gì mà phải vậy. Bạn bè với nhau, trước sau vẫn phải giới thiệu chị dâu chứ. Thì Hùng mới nói rồi, vậy thì đi luôn 3 đứa. Thì bạn biết á, lúc đó thực sự cái thời gian đó, khi tôi nghe câu chuyện này tôi cảm thấy nó đúng. Tại vì thời gian đó cái con đường, những cái con đường gần cái chung cư TK đó, quán chè chỉ độ 1-2 quán mà thôi. Mà con đường rất là vắng, mà tối, không có đèn. Đến tận bây giờ, nếu ai đi những cái con đường gần đó như là Sói Kình Lâm hay là vòng vòng đó, vào khoảng tầm 8-9 giờ là tối thui. Thì bạn nghĩ lùi về khoảng gần 20 năm về trước nó còn tối cỡ nào nữa. Mười mấy 20 năm, khoảng cỡ đó thì nó còn tối cỡ nào nữa, đúng không? Tân đoán khoảng thời gian thôi nha, Tân không có nhớ kỹ, nhưng mà Tân khoảng mười mấy năm về trước thì nó tối thui à. Còn bây giờ đã tối rồi. Thì lúc đó là cả ba đi ăn. Thì anh Dũng á, anh mới ra cái quán chè quen, anh ngồi trước. Thì quán chè này nó ngồi bẹp các bạn, ngồi ghế đẩu á, ta gọi là cái ghế thấp á, ở trong một cái chợ ở gần đó. Thì chút xíu nữa đó là anh Hùng, anh Dũng tới đó trước, rồi chút nữa anh Hùng với lại cái chị Hiền nó mới tới. Thì cả ba ngồi ở trong một cái hẻm và cùng ăn chè. Thì lúc này á, vì trời nó tối quá, mà cái tiệm chè chỉ một cái đèn màu vàng thôi, cho nên là cái anh Dũng á, anh mới nhìn chị Hiền lất phất, chị ấy dễ thương, nghe giọng nói luôn, giọng nói rất là hiền hậu, rất là dễ thương đó. Mà tại vì thứ nhất á, là anh Dũng cũng ngại nói chuyện với người mới, cũng ngại. Thứ hai là Hùng cũng im, Hùng cũng không nói gì. Cái buổi ăn chè đó giống như không ai nói gì với nhau á, chỉ hỏi dăm ba câu là quen nhau là sao, rồi định chừng nào đến với nhau, rồi nhà của Hiền ở đâu thì biết ở cái chung cư TK đó thôi đó, biết số nhà, biết chung cư TK vậy thôi. Thì sau đó là không gặp nữa. Đúng gặp một lần duy nhất là anh Dũng này được gặp chị Hiền này một lần duy nhất. Rồi sau đó khoảng 2 tuần, rồi 3 tuần, rồi 4 tuần, anh Dũng không thấy anh Hùng này gửi cái đồ án cuối cùng. Anh Dũng mới nóng ruột quá, mới gọi điện một lần nữa cho anh Hùng. Thì anh Hùng không bắt máy. Đi qua nhà thấy anh Hùng đang nằm trên giường rũ rượi buồn. Thì anh Dũng mới hỏi Hùng, bây giờ tôi hỏi thiệt Hùng nè, Hùng có làm được cái đồ án đó hay không? Sao tự nhiên từ lúc mà Hùng có tình yêu là Hùng không có lo công việc nữa? Hùng có biết là tôi với gia đình của tôi đổ bao nhiêu tiền vô cái dự án của Hùng không? Còn chút xíu nữa thôi là tụi mình đổi đời rồi Hùng. Thì anh Hùng mới quay ra mới nói là tôi với Hiền chắc không thành. Tôi suy sụp dữ lắm Dũng. Thì anh Dũng mới hỏi là tại sao suy sụp? Chuyện gì suy sụp mà tại sao không thành? Có chuyện gì mà không thành? Bạn nói tôi nghe đi. Thì lúc này á, là anh Hùng mới nói á, là gia đình của chị Hiền này á, là gia đình khá giả, có tiền mua chung cư đó. Gia đình không có muốn là chị này quen với anh kỹ sư nghèo. Thì Dũng mới nói nghèo cái gì mà nghèo, chỉ còn một bước nữa thôi là ông thành tỷ phú rồi đó. Ông biết không? Sao ông nói cho gia đình người ta biết mà ông làm gì, ông im lặng, ông chấp nhận mình nghèo? Thì Hùng mới nói là một bước đó còn lâu. Bây giờ đưa cái đồ án cho ông còn phải đi in ấn, ông phải đi đăng ký bản quyền, làm bao nhiêu thứ người ta mua. Thì bắt đầu tôi mới có được cái đồng lương để mà tôi mua nhà, mua cửa. Chứ còn bây giờ thật sự tôi vẫn là một kỹ sư nghèo. Thì Dũng mới nói là bây giờ gia đình mình nó muốn làm sao thì ông nói đi.
để mà cái đồ án này nó hoạt động, chứ còn bây giờ vậy không có được. Thì Hùng mới nói rằng là họ nói là tôi nghèo quá, mua căn nhà mua còn không nổi, thì lấy gì mà lấy con gái của người ta. Thì Dũng mới nói là thôi được rồi, bây giờ tôi nói ông nghe để ông mừng. Họ nói vậy phải không, tôi mua luôn một căn nhà ở chung cư TK này cho ông. Tôi sẽ đứng tên căn nhà đó, ông cứ lên đó ông nói đó là nhà của ông. Thứ nhất á, để ông gần bà Hiền đó. Thứ hai, để cho gia đình của bà Hiền đó biết muốn là ông có nhà. Sau này khi mà ông hoàn thành dự án, tôi bán cái dự án đó, có tiền ông trả lại cho tôi. Đừng có nói một căn nhà ở chung cư TK này, biệt thự nhà lầu xe hơi ông còn mua được mà ông Hùng. Thì khi mà Hùng nghe này, Hùng mới nói rằng là thôi tôi ngại lắm ông ơi, làm vậy tôi nhờ ông nhiều lần quá rồi, làm vậy sao được. Thì ông Dũng mới nói là nhờ cái gì, nhà đó tôi đứng tên mà, là của cải của tôi mà, nhưng mà tôi cho ông cái bề ngoài để mà ông lấy bà Hiền đó đi. Tôi nghĩ chắc là ông yêu bà lắm rồi, thì bạn bè không có gì tặng ông thì tôi tặng vậy đó, nhưng mà tài sản vẫn là của tôi mà. Khi nào ông xong cái đề án đi, tôi bán đồ, rồi sau đó, ông gom tiền ông mua nhà, còn ông trả lại cái tiền nhà đó cho tôi. Ông với bà Hiền sống ở trên chung cư TK đó, gần gia đình bên vợ nữa, phải hạnh phúc không? Thì ông Hùng chấp nhận. Anh Hùng này anh chấp nhận mấy bạn, anh chấp nhận với cái đề nghị của anh Dũng đó. Thì anh Hùng hôm sau đó là cùng với anh Dũng đi liên hệ với chung cư và mua được một căn nhà ở đó. Mua được một căn nhà ở đó. Thì khi mua nhà ở đó xong đó, là đêm hôm đó là cái đêm mà giống như tân gia nhà đó, thì anh Hùng chủ động gọi cho anh Dũng và dẫn chị Hiền ra cái quán chè hôm đó để mà báo tin vui. Tin vui là hai người sẽ lấy nhau. Thì anh Dũng á, anh chúc mừng, anh nói thôi vậy thì vui rồi, hai người thu xếp đi, rồi đám cưới á, thiếu đủ bao nhiêu á tôi lo. Rồi sau đó đó ông làm đề án giùm cho tôi, chứ còn mà để vậy hoài đó, người ta không ai còn muốn làm đề án này nữa, là tôi với ông ôm nợ luôn đó. Thì khi mà nói đến đây các bạn, thì anh Hùng anh cười, anh mới nói rằng là cái đề án xong rồi, cái phần cuối cùng tôi đã làm xong rồi, tôi để trên nhà đó, có gì ngày mai á ông lên ông lấy, ông yên tâm đi, tôi hứa là tôi sẽ làm. Còn chuyện đám cưới á thì sớm thôi, không có muộn đâu. Thì nghe đến đây anh Dũng anh mừng lắm mấy bạn, tại cái phần cuối cùng đã xong rồi. Cỡ nào cỡ là cái phần cuối cùng xong là có tiền, là anh Dũng anh rất là mừng. Anh nói rồi ngày mai tôi lên nhà ông, anh em mình đi cà phê, rồi sẵn tôi đọc cái đồ án luôn, nếu mà thành công tôi triển khai luôn, rồi mình sống cuộc sống đổi đời. Ham Hùng. Thì anh Hùng lúc này im lắm bạn, người trầm tư lắm. Anh cười, anh gật đầu, anh nói thì tôi cũng mong vậy, ông ráng cầm cái đồ án mà lấy lại vốn của mình đi, và ông ráng phát triển cái dự án này của tôi nha ông Dũng. Thì khi nói với anh Dũng nó, tao phải một mình tôi, còn ông nữa chi, còn ông nữa, niềm vui này là của cả ba người, ông với vợ ông, còn tôi nữa. Thì anh Dũng mới nói vậy đó, thì anh Hùng anh im, anh không nói gì hết. Thì lúc này anh mới dẫn cô Hiền về, anh Hùng dẫn cô Hiền về, anh Dũng này anh cũng đi về. Thì đêm hôm đó anh Dũng anh vui lắm, anh rất là vui. Thì anh không có về liền, mà anh đi ra quán nhậu, anh nhậu với một số người bạn nữa, để anh nói về cái công trình mà gần thành của mình. Thì đêm đó xỉn, anh về anh ngủ. Thì anh Dũng này mơ một cái giấc mơ rất là kỳ. Cái giấc mơ của ảnh á, là anh dự một cái đám cưới ở trong cái chung cư TK này, mà cô dâu chú rể á, là đi vào một cái đường địa ngục, mà hai bên song sắt á, là người ta la hét. Cho đến khi mà quay mặt lại á, thì anh Dũng thấy anh Hùng mặt trắng bệch, hai mắt chảy máu. Thì anh Dũng mới tỉnh dậy, anh giật mình, anh tỉnh dậy, anh hoảng hốt, anh tỉnh dậy. Thì là trời sáng mấy bạn, lúc đó khoảng 9 giờ sáng. Thì anh Dũng mới đi qua chung cư TK, lên cái nhà mà anh mua cho anh Hùng á. Anh mở cửa vô, tại vì ảnh là chủ nhà, anh có chìa khóa luôn. Anh mở cửa vô thì anh không thấy anh Hùng trong đó, mà cũng không thấy căn nhà có quần có áo gì của anh Hùng hết. Thì anh mới lục, anh Dũng mới lục vòng trong nhà, thì phát hiện ra cái phần cuối cùng của cái đồ án đó là có thật.
Anh Dũng anh cầm anh đọc thì anh rất là mừng, anh mừng ơi là mừng luôn. Anh nói trời ơi, tính ra vậy thằng Hùng nó không gạt mình. Xong rồi thì anh Dũng lập tức đóng cửa nhà lại, rồi anh Dũng đi trình dự án liền lập tức, xin bản quyền, triển khai làm mọi thứ, đổ vốn vô làm thì nó thành công. Thì khi thành công á, Dũng mới lên nhà tìm Hùng, gọi điện không gặp, mà đi tìm cái người tên Hiền ở cái tòa nhà đó lại không có. Đi tìm cái cô Hiền ở cái nhà mà anh Hùng nói đó, không có số nhà đó. Thì anh Dũng mới sực nhớ đó, đúng rồi, chung cư số nhà chỉ có vậy thôi, làm gì có những cái số nhà khác. Chết cha, vậy là bà Hiền đó ở đâu, vậy gặp ở đâu? Thì chưa kịp định hình đó, thì anh Dũng này nè, anh mới lấy xe của mình, anh chạy về quê của anh Hùng để mà anh gặp ba mẹ của anh Hùng. Tại vì sao? Thứ nhất là nghĩ rằng là chắc đám cưới thì phải gặp hai bên gia đình, thì có lẽ bây giờ ông Hùng đã dẫn chị Hiền đó về quê để mà gặp ba mẹ mình rồi. Anh Dũng nó chạy xuống vừa báo tin vui mà vừa muốn cho giống như là hội tụ những người bạn để mà mừng luôn cái đám cưới á, là gọi là song hỷ đó, vừa tin vui về công việc mà vừa tin vui về đám cưới luôn. Thì mà khi chạy về đến nhà của anh Hùng là một sự kiện rất là bàng hoàng mấy bạn. Khi mà chạy về đến nhà của anh Hùng thì anh Hùng đã được chôn và yên nghỉ rồi. Khi hỏi ra gia đình mới nói là anh Hùng về đây nhảy xong tự tử chết. Và cái ngày nhảy xong tự tử chết đó, là cái ngày mà anh Dũng gặp được anh Hùng với chị Hiền lúc ăn chè. Hai người mà anh Dũng ngồi nói chuyện và gặp là ma chứ không phải là người. Tại vì anh Hùng đã đi về quê vào buổi sáng và sau đó tự tử vào buổi trưa thì đã chết rồi. Thì làm sao mà có thể gặp vào buổi tối được? Cái đám cưới mà anh Dũng nằm mơ thấy đó là đám cưới thật, nhưng mà đám cưới ma, chứ không phải là đám cưới của bạn mình, không phải đám cưới của người sống, mà đám cưới của người chết. Đến bây giờ kể câu chuyện này đó, Tân còn giận da gà đó các bạn. Anh Dũng này anh rất là bàng hoàng, anh mới hỏi rằng là tại sao là như vậy. Thì ngày hôm đó đó, khi mà anh Hùng anh về quê gặp ba mẹ, anh nói rằng á là con sắp được hạnh phúc rồi, ba mẹ đừng có buồn. Rồi sau đó đó là anh vô anh nấu cơm cho ba mẹ anh ăn, rồi nói chuyện sướt mướt lắm, nói chuyện vui mà sướt mướt lắm, kiểu như là ba mẹ phải giữ gìn sức khỏe đó, rồi có gì á phải liên hệ với bạn của con đã là tên Hùng, là người đó giúp đỡ cho con rất là nhiều, rồi này kia các kiểu. Rồi đùng một cái là buổi trưa ra nhảy xuống sông tự vẫn. Thì khoảng 1-2 tiếng là người ta vớt được xác lên. Mà khi vớt xác lên là bắt đầu vô liệm. Thì một người đã liệm xác rồi thì lấy gì mà gặp vào ban đêm. Thì đêm đó anh Dũng gặp cái linh hồn của anh Hùng với chị Hiền đó. Đến bây giờ vẫn chưa biết chị Hiền nó ở chung cư đó ở nhà nào. Nhưng mà chắc chắn một điều, chị Hiền nó không phải là người, không thể nào là người được, chắc chắn luôn. Tại vì cả hai cùng nắm tay nhau đám cưới mà, một cái đám cưới ma. Mà anh Dũng anh không hề biết nha các bạn, ảnh không hề biết. Đến khi mà liệm chôn đầy đủ mồ yên mã đẹp rồi thì ảnh mới biết rằng bạn của ảnh chết vào ngày hôm đó. Chứ anh đâu có biết, ảnh nghĩ là cái anh này đang lo đám cưới, còn nhiệm vụ của ảnh là ảnh phải đi lo cái việc mà triển khai cái dự án đó để thành công, để có tiền, để mà trả nợ lại cho gia đình. Tại ảnh đầu tư cho anh Hùng này quá nhiều, ảnh mua luôn cả một căn nhà ở chung cư TK đó, thì làm sao mà ảnh không muốn thu vốn lại được. Cái chuyện đám cưới của bạn quan trọng mà thôi để qua một bên, tại dẫu sao chưa cưới liền. Nhưng cái chuyện thu tiền phải thu liền, ảnh lo chạy việc đó cũng hơn 1-2 tháng. Mà khi vòng lại mới biết rằng bạn mình đã không về nhà đó nữa. Chạy về quê thì mới biết bạn mình đã chết vào ngày hôm đó. Đêm hôm đó nằm mơ cái đám cưới đó là đám cưới ma, chứ không phải đám cưới người. Sau đó là anh Dũng này á, ảnh lập tức bán căn nhà ở trong chung cư TK đó liền. Ảnh không có ở đó và ảnh cũng không muốn cho ai cho thuê ở đó luôn. Ảnh bán cái căn nhà đó liền. Ảnh không muốn dính dáng gì đến cái chung cư đó nữa. Và ảnh nghĩ rằng là cái cô Hiền đó là một cái vong hồn nào đó ở trên mảnh đất đó, và cổ đã lôi anh Hùng này theo anh Dũng chứ.
Tại vì hai người Dũng với Hùng á, gần giống nhau nên Tân có lộn thì các bạn thông cảm giùm nha. Thì anh Dũng á, ảnh không có muốn quay lại căn nhà đó, thì anh nghĩ rằng là cái cô này lôi anh Hùng theo rồi, lôi cái vong hồn của anh Hùng, có nghĩa là muốn anh Hùng này tự sát để trở thành ma để đám cưới với cổ. Cổ không có ở căn nhà nào chỉnh hay không thì không ai biết, nhưng mà chắc chắn cổ là một cái vong hồn nào đó ở trong cái mảnh đất chung cư TK này. Một cái đám cưới ma mà sự thật chứng minh mà thấy rõ luôn. Thì tại sao Tân biết cái chuyện ngày hôm nay? Là vì anh Dũng nó là bạn của Tân, là một người anh trong giới làm ăn. Thì Tân có nhiều lần nói chuyện với ảnh về những cái công nghệ mà Tân đang muốn làm. Tại vì ảnh là một người đầu tư công nghệ, là một người nghĩ đến khoa học kỹ thuật, nghĩ đến công nghệ mà 100% là khoa học. Nhưng mà khi nhắc đến tâm linh, ảnh không bao giờ quên câu chuyện anh Hùng bạn của ảnh. Một câu chuyện rõ mồn một, một câu chuyện ảnh từng chứng kiến mà ảnh là người trong cái câu chuyện đó. Anh Dũng là bạn của Tân. Ảnh kể lại cái câu chuyện đó cho Tân, thì Tân kể các bạn nghe ngày hôm nay. Thì các bạn thấy như thế nào về câu chuyện ngày hôm nay thì cho Tân biết trong phần bình luận. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để câu chuyện của Tân ngày càng lớn mạnh hơn nữa nha. Bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn với câu chuyện ma của 5 giờ ngày mai. Bye bye.